Đầu tiên các bạn sẽ sử dụng len màu hồng để khởi tạo cho mình 70 mũi móc xích. Cách tạo mũi móc xích như sau. Chúng ta sẽ cầm đầu ngắn của sợi len hướng về phía tay cầm kim móc, đầu dài nối liền với cuộn len ở phía tay còn lại. Các bạn sẽ quay một vòng như thế này. Sau đó các bạn gập tay lại, giữ len bằng ngón giữa và ngón cái. Chúng ta sẽ dùng kim móc đâm vào vòng tròn, kéo qua, rồi thắt lại. Như vậy là các bạn đã tạo được nút thắt đầu tiên. Bây giờ chúng ta sẽ lên là 70 mũi móc xích. Sau khi đã móc xong được 70 mũi móc xích rồi, các bạn sẽ lên cho mình một mũi móc xích nữa. Đây chính là chiều cao của mũi đơn đầu tiên. Bây giờ các bạn sẽ móc vào vòng tròn thứ hai tính từ kim móc. 1, 2. Chúng ta sẽ móc vào cả hai cạnh. Bây giờ mỗi một chân các bạn sẽ móc một mũi đơn. Chúng ta sẽ móc lần lượt cho đến hết hàng là các bạn đã tạo được là 70 mũi đơn. Tới hàng thứ hai, các bạn sẽ lên cho mình một mũi móc xích. Sau đó chúng ta quay sản phẩm lại. Ở hàng thứ hai này các bạn sẽ không móc vào chân đầu tiên, mà các bạn sẽ móc vào chân thứ hai. Sau đó ở cuối hàng, đây chính là mũi cuối cùng của cuối hàng, nhưng chúng ta sẽ móc thêm một chân mũi nữa vào cạnh này. Tại sao mà mình lại làm như vậy? Bởi vì là nếu như bình thường các bạn sẽ móc lần lượt vào các chân mũi như thế này, vào chân mũi đầu tiên, và tới cuối cùng là kết thúc ở chân mũi này, thì cái tấm móc của chúng ta sẽ không được thẳng. Cái mép này nó sẽ không được thẳng đi lên, mà nó sẽ có thò, có thụt, có thò, có thụt. Nên để thẳng thì theo kinh nghiệm của mình, các bạn sẽ luôn luôn nhớ rằng là chúng ta sẽ bỏ qua chân đầu tiên và móc luôn vào chân thứ hai. Quay lại này, bỏ qua chân đầu tiên, móc vào chân thứ hai. Như thế này. Sau đó thì chúng ta lại móc các mũi đơn bình thường. Ở đây là còn một chân mũi. Các bạn sẽ móc vào chân mũi này. Thì chúng ta sẽ được là 69 mũi đơn. Vì là mũi đầu tiên chúng ta bỏ qua, chúng ta không móc.
Vậy nên là chúng ta mới chỉ móc được 69 mũi. Thì các bạn sẽ móc luôn vào cái cạnh này lên một mũi đơn nữa. Sau đó thì chúng ta mới móc một mũi móc xích và quay lại. Tới đây các bạn lại bỏ qua chân đầu tiên và móc vào chân thứ hai. Và cuối cùng tới hết hàng. Các bạn sẽ, đây là mũi cuối của hàng này. Đây là mũi cuối cùng của hàng. Thì các bạn sẽ móc tới đây và lấy thêm một chân mũi ở bên cạnh này nữa, để móc lên một chân mũi cuối cùng để hoàn thiện được là 70 mũi. Tức là các bạn sẽ, mũi đầu tiên chúng ta sẽ bỏ qua một chân, và đến cuối cùng chúng ta sẽ thêm một chân cuối cùng vào, để cái phần mép đi thẳng lên nó sẽ thẳng tắp, chứ nó không bị thò thụt. Chúng ta sẽ thực hiện là 11 hàng màu hồng như thế này. Mình sẽ gặp lại các bạn khi mà các bạn đã móc xong 11 hàng nhé. Các bạn có thể thấy là sau khi móc 11 hàng màu hồng thì ở mép sản phẩm nó thẳng tắp lên như thế này. Đó, thì bây giờ chúng ta sẽ đổi lên sang màu hồng nhạt hơn. Và các bạn sẽ móc cho mình là 6 hàng màu hồng nhạt. Cách đổi len như sau. Chúng ta chỉ cần lấy cái sợi len mới, các bạn trượt mũi qua, quay sản phẩm lại, với cái đoạn dây len thừa như thế này thì chúng ta sẽ móc chung với mũi móc luôn. Chúng ta sẽ bỏ qua chân đầu tiên, móc vào chân thứ hai. Các bạn sẽ rút sợi màu hồng cho chặt lại. Chúng ta sẽ để cái cạnh này nằm ở cùng chân mũi luôn, để chúng ta sẽ không phải mất công giấu sợi. Các bạn cũng móc lần lượt cho tới cuối hàng. Và chúng ta sẽ lặp lại tịnh tiến đi lên 6 hàng màu hồng nhạt. Các bạn có thể thấy là ở đây mình đã móc được là 7 hàng màu hồng nhạt, 4 hàng màu xanh nhạt và 4 hàng màu xanh đậm. Đối với các bạn không sử dụng len zin khi móc, chúng ta chỉ cần đảm bảo là các bạn sẽ móc được chiều dọc lên là 9 cm và chiều ngang đảm bảo được là dài 28 cm. Ở đây với len zin thì mình đã móc là 11 hàng màu hồng, 7 hàng màu hồng nhạt, 4 hàng màu xanh nhạt và 4 hàng màu xanh đậm. Mình đã móc là 26 hàng. Thì các bạn chỉ cần chuẩn bị một cái thẻ ATM thì các bạn có thể quan sát là chúng ta sẽ để chừa ra một đoạn nho nhỏ ở hai mép như thế này. Thì cách để làm cái này như sau thì các bạn có thể quan sát là chúng ta sẽ gập lại như thế này. Chúng ta sẽ gập lại, đảm bảo được là nó bằng với, nó rộng hơn của cái thẻ để chúng ta nhét cái thẻ vào. Và nó thừa ra được một cái khoảng ở giữa, để khi mà các bạn để nhiều thẻ lên ấy, thì cái phần này nó sẽ bị dày lên. Thì cái này chính là cái phần gáy của chiếc ví. Thì đầu tiên là các bạn sẽ cần phải khâu. Các bạn cần sử dụng một cái kim khâu để chúng ta giấu hết các những sợi len thừa vào bên trong sản phẩm.
Cách giấu sợi thì rất là đơn giản. Chúng ta chỉ cần đi sợi vào trong các cái mũi móc để giấu. Đây, mình giấu sợi vào bên trong cái đường mà mình đã móc. Các bạn sẽ cần đến 4 cái đánh dấu để chúng ta đánh dấu các điểm quan trọng. Các bạn sẽ đếm từ đầu này vắt sang cho mình là 32 mũi đơn. Sau đó thì các bạn sẽ dùng cái đánh dấu để đánh dấu được mũi thứ nhất và mũi thứ 32. Ở bên cạnh này thì các bạn sẽ đếm cho mình cũng 32 mũi. Sau đó thì chúng ta sẽ sử dụng cái đánh dấu và gài vào. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32. Các bạn sẽ sử dụng cái đánh dấu móc vào chân mũi đầu tiên và chân mũi thứ 32 để chúng ta gài lại và làm tương tự đối với cái đoạn màu hồng như thế này. Các bạn đã tưởng tượng ra được chiếc ví nó sẽ như thế nào chưa ạ? Bây giờ chúng ta sẽ sử dụng 2 đoạn len, một là đoạn len màu xanh ứng với màu bên trên này và một đoạn len màu hồng ứng với khoảng len màu hồng này để chúng ta sẽ móc kín cái ví lại. Với đoạn len màu xanh này, bây giờ các bạn sẽ đếm ngược lại cho mình từ đây đến đây, mũi thứ 16. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Ở mũi thứ 16 này thì các bạn xuyên sang luôn mũi thứ 17. Đây là mũi 16 thì đây là mũi 17. Các bạn sẽ dùng kim móc xuyên qua luôn cả hai chân mũi. Sau đó thì chúng ta sẽ trượt sợi len màu xanh qua lên một mũi móc xích. Bây giờ tại chân này các bạn sẽ móc cho mình một mũi đơn. Chúng ta sẽ giấu luôn cái sợi len thừa vào bên trong sản phẩm. Bây giờ các bạn sẽ móc cho mình như sau. Chúng ta sẽ ứng với một chân bên này, các bạn sẽ móc sang chân bên kia một mũi. Tiếp tục chân bên cạnh 2 mũi, 3 mũi. Cứ như vậy cho tới hết hàng. Chúng ta sẽ móc được là 16 mũi. Các bạn nhớ là chúng ta sẽ để luôn cái sợi len này vào bên trong để mình giấu luôn nhé.
Sau khi giấu được một đoạn thì các bạn có thể cắt cái sợi len thừa này đi. Tới chân mũi cuối cùng chúng ta sẽ rút cái đánh dấu ra. Và các bạn sẽ móc một mũi đơn đi qua cả hai chân là kết thúc được mép đầu tiên. Tiếp tục các bạn cứ tiếp tục móc mũi đơn vào chân bên cạnh này. Chúng ta vẫn móc bình thường. 2 mũi. 3. Các bạn sẽ móc là 6 mũi đơn. Sau đó thì chúng ta sẽ bỏ cái đánh dấu ra và móc tiếp. Chúng ta sẽ đâm kim vào cạnh này, vào cả hai cạnh. Móc tiếp được là 16 chân mũi cho tới hết hàng. Như vậy là các bạn có thể thấy là cái mép của chiếc túi nó đã như thế này. Nó đã được liền vào với nhau. Bây giờ các bạn sẽ rút sợi len. Và chúng ta sẽ dùng kim khâu để giấu sợi len thừa này. Sau đó thì chúng ta sẽ cắt sợi. Các bạn sẽ làm tương tự đối với sợi len màu hồng. Sau khi móc xong hai mép thì các bạn có thể thấy là chiếc ví đựng thẻ ATM thì nó có thể hơi cong vênh một chút như thế này. Thì cách để cho chiếc ví của chúng ta thẳng ra là các bạn sẽ sử dụng bàn là. Nếu ở nhà các bạn có bàn là hơi thì chúng ta có thể là luôn. Còn nếu mà với những bạn mà không có bàn là hơi thì chúng ta có thể dấp một chút nước vào cái khăn. Sau đó thì làm hơi ẩm cái ví. Sau đó thì chúng ta sẽ làm nóng bàn là và là trực tiếp lên bề mặt của chiếc ví.
Nhờ vào chiếc bàn làm mà chiếc ví của mình đã trở nên rất là phẳng phiu như thế này. Ở đây thì mình đã để sẵn là 2 cái thẻ ATM. Các bạn có thể để được rất là nhiều thẻ vào trong chiếc ví này. Với một người mà cực kỳ nhiều thẻ như mình thì chiếc ví này rất là hữu ích. Các bạn có thể để tối đa 5 đến 6 chiếc thẻ mỗi một bên. Như đây là mình để 8 chiếc, 10 chiếc. Mà chiếc ví nó cũng không hề bị vênh lên hay như thế nào. Nó vẫn rất là thẳng. Đây các bạn để ý này. Bởi vì là lúc mà mình móc, mình đã để chừa ra 6 mũi. Đây chính là bề dày của chiếc ví. Khi mà mình để ít thẻ thì chiếc ví nó sẽ mỏng hơn và cái này nó sẽ ốp vào như thế này hơn này. Còn khi mà ví của chúng ta nhiều thẻ thì cái sống này nó sẽ thẳng như thế này. Và sẽ không làm cho cái phần miệng này nó bị vênh ra. Mình sẽ làm thêm một chiếc ví như thế này, màu nam tính hơn để tặng cho chồng của mình. Để hai bọn mình có một chiếc ví đựng thẻ ATM đôi. Cũng rất là hay ho. Đừng quên ấn like và subscribe kênh YouTube của Noli Handmade. Bấm vào biểu tượng quả chuông để là người sớm nhất xem được video mới nhất của Noli. Bye!